Vâng, chào anh em nhá. Hôm nay cơ sở sản xuất máy thì cắt đá granite xuyên Việt đến từ thị trấn Nam Đàn, nơi sản xuất máy đầu tiên tại thị trấn Nam Đàn, cũng là nơi đào tạo ra rất nhiều anh em thợ thuyền và cũng có một vài cơ sở tách từ mình ra. Hôm nay chuyên giới thiệu cái sản phẩm máy bo liên hoàn cùng với con cắt bán tự động bàn chảy hành trình. Đây là mình đang chống gia công để mình đẩy con máy này đi. Vì vận chuyển đường dài cho nên là mình phải chống một tí vào cái cổ cắt để đảm bảo cái vấn đề vận chuyển. Đây là cái dòng máy đa năng cắt nâng hạ bán tự động, chảy bàn bán tự động, bo mài ra sản phẩm, hệ thống biến tần, chiết áp hành trình, đầy đủ các cái linh kiện phụ kiện nằm ở trong bảng tủ điều khiển. Tủ điều khiển này có công tắc hành trình đầy đủ để mà lập trình con bàn này chảy theo yêu cầu của một khách hàng. Cắt hộp 10 là cắt 40 phân. Cắt 40 đúng 42 phân. Đây là dòng máy đi về Thanh Hóa, Quảng Xương nhá, của anh Đình Quảng Xương. Và con máy một chức năng cắt lưỡi cắt nâng hạ này cũng đi về ngoài Thái Bình, Thái Bình. Con này chưa lắp cái áo bảo vệ vào. Con này có chức năng nâng hạ và cắt luôn được chống trượt, cắt khoét lỗ giống như cái con lúc vừa rồi chuyên giới thiệu đấy. Nhưng con này chỉ có hai chức năng, một chức năng bo bản pháo lớn và một chức năng cắt lưỡi cắt nâng hạ. Còn ngoài này còn 6 con máy đang tắp bạt. Ngoài này là dòng máy 3-4 chức năng. Đó, rất nhiều máy móc để lại ở đầu kia đường đấy. Để Xuyên quay qua cho anh em biết được cái xưởng số 1 của Xuyên đang thi công thế nào nhá. Hiện tại thì ngày 12 tháng 2 âm lịch Xuyên khai trương một cái xưởng lớn bằng 4 bằng 5 cái xưởng này, với quy mô và các cái công cụ máy móc hiện đại hơn ở đây, để sản xuất ra những con máy cắt đá đời mới nhất cho anh em. Con này cũng ở Quảng Xương, Thanh Hóa. Con máy mà 6-7 chức năng đây là cũng ở Quảng Xương, Thanh Hóa. Đây là máy cắt CNC để Xuyên chế tạo một con này nữa nằm ở xưởng 2. Các kỹ thuật viên xưởng 2 của Xuyên để có một con xi như thế này nữa. Con này thì các cái linh kiện phụ kiện Xuyên nhập từ Trung Quốc về và lắp đặt tại xưởng. Đây là các khung máy, bể máy được cắt ra và lắp ghép thành. Còn trên cái hệ thống kệ của mình là tất cả linh phụ kiện, lưỡi cắt, lưỡi mài, lưỡi bo, lưỡi bóng đều có ở đấy hết. Còn trước mặt anh em đây là dòng động cơ 1 pha, 3 pha đều có, còn động cơ mới hoàn toàn. Anh em nào thích làm hàng bài đều có cả nhá. Nhưng mà hàng bài rất ít người dùng. Đây là đa phần động cơ mới được bảo hành 1 năm. Tất cả các dòng máy 3-4 chức năng, 5-7 chức năng đều sản xuất theo yêu cầu của anh em đặt hàng. Hôm nay thì đang bảo trì con máy tiền. 1 tháng mình bảo trì 1 lần. Tất cả máy móc được bảo trì theo vào đầu tháng. Hôm nay là đầu tháng cho nên là anh em phải bảo trì máy móc. Đây là cái xưởng số 1 được làm cơ khí đến bây giờ là 17 năm làm nghề cơ khí và chế tạo ra rất nhiều loại máy móc trên thị trường. Trước thì chuyên chế tạo rất nhiều máy tập ghim mang thương hiệu Export. Anh em Hải Phòng, anh em Hải Dương dùng máy của Xuyên rất nhiều, anh em Đồng Nai dùng rất nhiều, anh em biết được. Là một trong những người chế tạo rất nhiều loại máy móc để phục vụ cho ngành thể thao cũng như ngành xây dựng. Đây là con máy cưa hệ thống cấp cưa tự động để mình cưa các khúc sắt để cho nó
Thứ nhất là độ chính xác cao. Đây. Nói chung là làm công nghiệp cho nên anh em đặt máy thì yên tâm về vấn đề độ chính xác cao. Sắt to, sắt nhỏ, sắt đặc đều có máy cấp phôi cưa luôn. Làm việc rất chuyên nghiệp anh em nhá, theo dây chuyền chứ không một người làm một cái đâu. Công việc là một người làm một công việc. Có 5 thợ dừng máy và 5 thợ phủ, thợ hàn, thợ phay, thợ lắp đặt, thợ cắt CNC, thợ tiền, thợ sơn, tất cả làm theo dây chuyền. Con này là phay của Mitsubishi. Đó, để báo cáo với anh em bà con cùng như anh em mà làm ngành nghề ốp lát thì cái xưởng của mình là làm công việc rất quy mô. Và ngày 12 mình khai trương một cơ sở lớn gấp 5 cơ sở này với hệ thống thiết bị máy móc công cụ là hiện đại hơn ở đây rất nhiều. Đó, từ cái máy tiền, máy xi, máy phay là mình phải đầu tư lớn hơn để là làm những con máy đời mới nhất. Có thể là anh em yêu cầu loại này loại kia thì chuyên để phục vụ tận tình, đáp ứng mọi nhu cầu của khách hàng.